Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món gà nướng mật ong, món nướng vàng óng, ngọt dịu đầy quyến rũ. Gà nướng mật ong là một trong những món nướng được yêu thích nhất bởi sự kết hợp hoàn hảo giữa thịt gà mềm ngọt, lớp da giòn rụm và hương vị mật ong thơm lừng, ngọt dịu. Món ăn này không chỉ có màu sắc vàng óng bắt mắt mà còn chinh phục vị giác của mọi người, từ trẻ nhỏ đến người lớn. Gà nướng mật ong có thể ăn kèm với cơm nóng, xôi hoặc rau củ nướng, rất thích hợp cho các bữa tiệc ngoài trời hay sum họp gia đình. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: gà 1/2 con gà ta, khoảng 0.8, 1 kg hoặc 3-4 đùi gà, mật ong 3 muỗng canh, gia vị ướp 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng cà phê bột tỏi, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, hành, tỏi, 1 củ tỏi, 1 củ hành tím. Các bước thực hiện: sơ chế gà, làm sạch, chà xát với muối và gừng để khử mùi hôi, sau đó rửa lại với nước lạnh và để thật ráo. Dùng dao khía nhẹ vài đường lên thịt gà để gia vị dễ thấm hơn. Làm sốt ướp, băm nhỏ hành tím và tỏi. Trộn đều 3 muỗng canh mật ong, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê dầu hào, bột tỏi và tiêu xay, ướp gà, đeo bao tay, dùng hỗn hợp sốt ướp thoa đều khắp các mặt của thịt gà. Gà ướp ít nhất 1-2 giờ để gia vị ngấm sâu. Nướng gà, xếp gà lên khay trong lò chiên không dầu có lót giấy bạc. Nướng gà ở nhiệt độ 180 độ C, 350 F trong khoảng 20-25 phút. Sau đó, lấy gà ra, quét thêm một lớp nước sốt ướp lên mặt và lật gà. Nướng thêm 10-15 phút nữa hoặc cho đến khi gà có màu vàng óng và chín đều. Trình bày và thưởng thức gà sau khi nướng chín. Có thể cắt thành miếng vừa ăn hoặc để nguyên đùi. Trang trí thêm một chút rau thơm. Món ăn ngon nhất khi dùng nóng, ăn kèm với cơm, xôi hoặc salad rau củ. Những điều cần lưu ý: thời gian ướp càng lâu, gà càng ngấm gia vị và món ăn sẽ càng ngon hơn. Phết mật ong: nên phết mật ong vào gần cuối quá trình nướng để mật ong không bị cháy, làm gà có vị đắng. Nhiệt độ nướng: cần làm nóng lò nướng trước và kiểm soát nhiệt độ nướng phù hợp để gà chín đều từ trong ra ngoài mà không bị khô. Độ ráo của gà: thịt gà phải thật ráo nước trước khi ướp để gia vị bám đều và khi nướng, lớp da sẽ giòn hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video về món ăn hấp dẫn tiếp theo.